Sau khi viếng thăm thành phố Kotor của Montenegro, thì điểm dừng chân thứ hai trong chuyến hải hành kéo dài 8 ngày 7 đêm của chiếc đại du thuyền Norwegian Star là thành phố Corfu của Hy Lạp. Thưa quý vị, Corfu là một thành phố nhỏ của Hy Lạp, nằm trên bờ biển Địa Trung Hải. Và mặc dù khá nhỏ, nhưng với một vị trí rất là đặc biệt, đó là nằm sát biển, có núi đồi bao bọc chung quanh. Thêm vào đó là một nền văn hóa rất là đặc trưng Hy Lạp, cũng như thời tiết rất ấm áp, đã biến Corfu từ xưa đến nay vẫn là một địa điểm du lịch rất là hấp dẫn. Thành phố Corfu tọa lạc trên đảo Corfu, một địa danh gắn liền với lịch sử của Hy Lạp từ hàng ngàn năm trước công nguyên. Corfu cũng là hòn đảo đã diễn ra một số câu chuyện thần thoại Hy Lạp và trong trường ca Odyssey. Hòn đảo này chỉ cách đất liền Hy Lạp khoảng 20 cây số về hướng Tây, ngay cửa ngõ của biển Ionian, nối với biển Adriatic trong Địa Trung Hải. Có lẽ vì ở một vị trí quan trọng nên nơi đây trong quá khứ luôn xảy ra chinh chiến. Từ hàng ngàn năm qua, Corfu đã từng bị chiếm đóng bởi nhiều đế chế, nhiều thế lực, trong đó có La Mã, Byzantine, Venice, Pháp, Nga, Thổ Nhĩ Kỳ, Anh, Ý và Đức. Giữa thế kỷ 19, sau một cuộc trưng cầu dân Ý, Hy Lạp đã chọn một vị vua mới, đó là hoàng tử Wilhelm của Đan Mạch. Hoàng đế lên ngôi lấy hiệu là George đệ nhất, và trong dịp hoàng đế đăng quang, Vương quốc Anh đã trao tặng cho Hy Lạp quần đảo Ionian, trong đó có đảo Corfu. Chiếu theo một hiệp ước được ký kết giữa Anh, Hy Lạp, Pháp và Nga, thì năm 1864, quần đảo Ionian đã được hợp nhất với Hy Lạp. Thêm một điều thú vị là hoàng tế Philip, phu quân của nữ hoàng Anh Elizabeth đệ nhị, đã chào đời tại Corfu, và ông cũng chính là hậu duệ của vua George đệ nhất. Theo những vết tích trong các hang động của Corfu, thì loài người đã hiện diện ở đây từ thời đại đồ đá cũ, tức là khoảng 50.000 năm trước công nguyên. Đảo Corfu cũng là bối cảnh cho một số câu chuyện trong trường ca Hy Lạp cổ Odyssey, vốn ra đời vào cuối thế kỷ thứ 8 trước công nguyên, mà nhiều người vẫn cho rằng của thi hào Homer. Theo truyện Odyssey thì vua Odysseus của xứ Ithaca đã gặp công chúa Nausicaa tại đảo Corfu, trong hành trình quy cố hương kéo dài 10 năm của vị vua này. Và theo một câu chuyện thần thoại Hy Lạp khác, thì thần biển Poseidon vì say mê sắc đẹp của nữ thần sông nước Corcyra nên đã bắt cóc cô và đưa đến hòn đảo này. Cả hai đã có một người con tên là Phaeax, vốn sau đó được gọi trại đi cho các cư dân trên đảo, đó là dân tộc Phaeacian. Thần biển Poseidon cũng đã đặt tên cho hòn đảo theo tên của nữ thần sông nước Corcyra, mà sau này được đặt trại ra là Kerkyra, tức là tên tiếng Hy Lạp của đảo Corfu hiện nay. Đảo Corfu có chiều dài khoảng 64 cây số và chiều rộng lớn nhất khoảng 32 cây số, với diện tích rộng hơn 600 cây số vuông, tức là hơi lớn hơn đảo Phú Quốc của Việt Nam. Vì có lịch sử hàng ngàn năm trước công nguyên nên Corfu có rất nhiều di tích, trong đó khu phố cổ của thành phố Corfu đã được Tổ chức Giáo dục Khoa học và Văn hóa Liên Hiệp Quốc UNESCO công nhận là di sản thế giới vào năm 2007. Khu phố cổ của Corfu được nhiều người cho là một trong những nơi thị tứ quyến rũ nhất của Hy Lạp. Khắp nơi trong phố cổ
Những con đường lát đá chỉ dành cho khách bộ hành, với hai bên đa số là những nhà hàng, quán cà phê và các cửa tiệm bán đủ các loại hàng hóa, từ thực phẩm, đồ lưu niệm, đồ thủ công mỹ nghệ truyền thống của Hy Lạp cho đến các mặt hàng xa xỉ thời thượng. Len lỏi qua những con phố hẹp, chúng tôi có lẽ ít bị hấp dẫn bởi những hàng quán chợ búa đông đảo, mà thay vào đó là thả hồn về quá khứ qua những kiến trúc cổ của hàng thế kỷ trước. Trong khu phố cổ của Corfu, những kiến trúc còn sót lại của nghệ thuật Byzantine và Venice xa xưa như đang trầm ngâm tiếc nuối cho một thuở huy hoàng. Thời gian trôi nhanh, người đi kẻ đến, sự hiện diện của người Pháp và người Anh đã để lại nhiều dấu tích lịch sử cho khu phố. Và với khung cảnh như vậy, chúng tôi đã không khỏi mê mẩn ngay từ những bước chân đầu tiên vào đây. Từ vài thế kỷ trước, khu phố cổ Corfu đã có lúc rất phồn thịnh. Vào thời đó, nhiều tòa nhà cao ít nhất 3 tầng đã được xây dựng san sát nhau. Những ngôi nhà cao tầng này đều được làm bằng đá địa phương với những căn gác bằng gỗ và được trang trí bằng gạch tráng men. Chính những khu phố với lối kiến trúc như vậy, từ đó đến nay đã phần nào tạo thêm nét độc đáo cho Corfu. Nổi bật trong khu phố cổ của Corfu là nhà thờ Thánh Spiridon, một nhà thờ chính thống giáo Hy Lạp. Nhà thờ này được xây dựng vào những năm 1580 với tháp chuông theo phong cách phục hưng. Nhà thờ cũng là nơi thờ phượng hài cốt của Thánh Spiridon với nội thất mang một vẻ tĩnh mịch sâu lắng. Các pho tượng thánh bằng cẩm thạch, các bức phù điêu mạ vàng và nhất là các bức bích họa lớn trên trần nhà là những tác phẩm nghệ thuật với đường nét cổ điển hài hòa đã tạo ra một sức hút lớn cho du khách đến viếng thăm nơi đây. Khu phố cổ với những con đường nhỏ chi chít bỗng mở ra một khoảng không gian xanh tươi cây cỏ đã khiến chúng tôi rất ngạc nhiên. Đó là công viên Esplanade. Vào thế kỷ thứ 17, dưới thời người Venice, mảnh đất này dành cho các công sự bảo vệ Corfu. Và khi người Pháp đến đây vào thế kỷ thứ 19, thì họ đã biến địa điểm này thành một nơi trồng nhiều cây xanh. Rồi đến thời người Anh, thì một phần của nơi đây được dùng làm sân cricket, một môn bóng chày truyền thống của Anh Quốc. Hiện nay trong khu vực này vẫn còn một sân bóng cricket. Ngay sát khu Esplanade về hướng Tây, đó là Liston, một khu thương mại thanh nhã ở Corfu. Khu Liston do kỹ sư người Pháp Lesseps xây dựng vào đầu thế kỷ thứ 19, lấy cảm hứng từ con đường Rivoli ở Paris. Hiện nay Liston vẫn phản phất phong cách Pháp với những quán cà phê, nhà hàng và nhiều tiệm bán đồ lưu niệm. Sau khi thả bộ trong khu phố cổ của Corfu, chúng tôi cũng đã đến thăm hai pháo đài tọa lạc ở hai đầu khu phố. Đó là pháo đài cũ ở phía đông và pháo đài mới ở phía tây. Pháo đài cũ nằm trên một bán đảo, trông như những khối đá lớn nhô xa ra biển. Từ thế kỷ thứ 7, ngay tại vị trí này đã có một pháo đài. Sau đó trong hơn 1000 năm, với sự chiếm đóng của các thế lực khác nhau, đã vài lần pháo đài cũ bị phá đi để xây dựng lại. Pháo đài hiện nay như chúng ta thấy đã được người Venice xây dựng vào năm 1555. Pháo đài mới ở phía tây trên đồi San Mark tại Corfu cũng do người Venice xây dựng vào cuối thế kỷ thứ 16. Trong thời gian chiếm đóng thành phố này vào thế kỷ thứ 19,
thì quân đội Pháp và Anh đã mở rộng pháo đài, cũng như cho xây thêm một số căn nhà bên trong. Vào thời gian đó, pháo đài này có tới 700 khẩu pháo, với tầm bắn có thể đến tận bờ biển Albania trong đất liền. Hiện nay thì bộ chỉ huy hải quân của Corfu được đặt trong một tòa nhà bằng đá bên trong pháo đài. Cả hai pháo đài cũ và mới không chỉ hấp dẫn vì có liên quan đến lịch sử, mà còn là một nơi du khách có thể phóng tầm nhìn vào đất liền Hy Lạp, cũng như một phần lớn đảo Corfu, trong đó có thành phố Corfu. Với hơn 200 cây số bờ biển, đảo Corfu có nhiều bãi biển rất nổi tiếng. Những bãi biển này nước trong xanh, đa số nằm dưới những vách đá sừng sững, tạo nên một vẻ đẹp gây ấn tượng mạnh cho du khách. Rất nhiều du khách khi đến Corfu thường ghé lại Clifada, vì bãi biển này chỉ cách thành phố Corfu khoảng 15 cây số về hướng Tây. Clifada có bãi cát dài, nước cạn, là nơi mà giới trẻ rất yêu chuộng. Có lẽ vì vậy mà bãi biển này khá ồn ào và đông đúc so với những bãi biển khác. Về hướng Tây Bắc, cách thành phố Corfu hơn 35 cây số là làng Sidari, nổi tiếng với một bãi biển có tên là Canal d'Amour, xin tạm dịch là kênh tình yêu. Bãi biển này khá hẹp, nằm gọn giữa ba vách đá sừng sững, trong đó có hai vách đá kéo dài vài trăm mét hướng ra biển. Theo truyền thuyết, những người độc thân tắm biển ở đây thì sẽ sớm tìm thấy người yêu. Riêng những cặp đôi thì sẽ mau chóng kết hôn. Trong số những du khách mà chúng tôi có dịp trò chuyện, thì có không ít người tin vào truyền thuyết này. Họ đến bãi biển Canal d'Amour của Corfu không chỉ để du lịch, mà còn mong được xây đắp một tình yêu bền vững. Trên đường từ Sidari trở về thành phố Corfu, du khách thường ghé lại Balokatritsa, một ngôi làng nổi tiếng với 6 bãi biển tuyệt đẹp. Những bãi biển này có cát vàng hay sỏi, đá cuội, nước hơi lạnh mặc dù vào mùa hè. Những bãi biển ở Balokatritsa đặc biệt được bao quanh bởi những rừng cây olive, tạo thành một khung cảnh độc đáo, rất lạ mắt đối với người Việt chúng ta. Dọc theo con đường sát biển là những khu resort, khách sạn, quán rượu, nhà hàng, thu hút rất đông du khách, nhất là vào ban đêm. Và cuối con đường ngay sau bến cảng là tu viện Đức Mẹ, nằm trên một mỏm đá cao nhìn ra biển. Khi đi trên con đường này với những resort san sát nhau, có lẽ nhiều du khách Việt Nam sẽ thầm nhớ tới Mũi Né, nơi được mệnh danh là thủ phủ resort của Việt Nam. Một tu viện khác có tên là Flag Henna là một trong những biểu tượng của đảo Corfu. Danh thắng này được nhiều du khách đến chụp hình kỷ niệm, cũng như đã được đưa lên nhiều phim ảnh quốc tế. Tu viện Flag Henna nằm trên một hòn đảo nhỏ, kết nối với đảo lớn Corfu bằng một con đường hẹp dành cho người đi bộ. Tu viện này được xây dựng vào thế kỷ thứ 17 và hoạt động cho đến năm 1980. Hiện nay trong tòa kiến trúc này còn một nhà thờ nhỏ, chủ yếu để tổ chức các thánh lễ quan trọng và cho du khách thăm viếng. Để có thể nhìn trọn vẹn hơn tu viện Flag Henna với khung cảnh chung quanh, chúng tôi đã chọn ngồi ở một quán cà phê trên đồi cao của đảo Corfu nhìn xuống tu viện. Hương cà phê nồng nàn như khiến không gian trở nên thơ mộng hơn, và tu viện thánh Flag Henna trông bình thản như đang nhẹ nhàng nổi trên mặt nước.
Từ tu viện Thánh Plakena, trên đường trở lại trung tâm thành phố Corfu, chúng tôi cũng đã ghé lại Agnemomios, mà tiếng Hy Lạp có nghĩa là cối xay gió. Khi người Venice nắm quyền tại Corfu từ cuối thế kỷ thứ 14 đến cuối thế kỷ thứ 18, họ đã cho xây dựng nhiều cối xay gió ở đây. Và theo sử liệu ghi chép từ thế kỷ thứ 17, thì tại Anemomios đã từng có một cối xay gió. Tuy nhiên, cối xay gió này không còn hiện hữu nữa, mà thay vào đó là cối xay gió hiện tại, được xây dựng vào năm 1998, gần nền của cối xay gió cũ. Bên trái của cối xay gió, theo một cái đê, đồng thời cũng là cầu tàu hướng ra vịnh Garitsa, nhiều người đã xuống ngâm mình trong làn nước trong xanh. Nước ở đây không lạnh lắm, nhưng khá bất tiện, khi dưới chân chỉ toàn là đá lởm chởm. Có lẽ vì vậy mà đa số người tắm biển ở đây là dân địa phương, vốn đã quen với một địa thế không được thoải mái như vậy. Thưa quý vị, thành phố Corfu với những thắng cảnh tuyệt đẹp, chẳng hạn như những bãi biển xanh biếc, những đồi núi chập trùng, cũng như những khu phố cổ, những di tích lịch sử, và thêm vào đó là một nét văn hóa đặc trưng của Hy Lạp. Tất cả đã góp phần tạo nên một Corfu có một sức hấp dẫn rất là đặc biệt đối với du khách. Và việc tiến tường thuật ngay tại khu phố cổ của Corfu thuộc Hy Lạp